Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Cân nặng hôm nay, 21g. Cân nặng trong phòng khách đột nhiên tự động phát sóng. Nhưng trên cân nặng rõ ràng là không có ai. Mà linh hồn của con người vừa hay nặng đúng 21g. Nửa đêm tôi bị một tiếng động lạ đánh thức. Cân nặng hôm nay, 21g. Lời nhắc nhở ân cần cân nặng của bạn quá thấp. Xin vui lòng chú ý đến dinh dưỡng. Hóa ra là giọng thông báo của cái cân trong phòng khách. Tôi lập tức giật mình. Tôi cáu kỉnh sờ điện thoại đặt bên cạnh. Nhìn vào thời gian là 2 giờ sáng. Tôi vừa dụi mắt, vừa lên WeChat chất vấn. Hai người ai lại nửa đêm vào phòng khách phá cái cân vậy? Cứ 21g hoài, ổn chết được. Đây là nhà ba mẹ tôi mua cho tôi, bởi vì tôi nhát gan. Bạn thân tôi là Chu Dương lại thuê nhà ở lâu dài, vì vậy tôi cho cô ấy dọn qua ở chung. Căn phòng thứ 3 được cho một người khác thuê. Rất nhanh điện thoại di động chuyển đến tiếng chuông. Hóa ra là bạn thân trả lời tin nhắn trong nhóm. Cậu nói cái gì vậy? Tối nay tớ chơi game suốt. Làm gì rảnh mà ra ngoài? Đúng rồi, Tiểu Mẫn không phải đã về quê rồi sao? Tớ nhớ cậu ấy đã nói trong nhóm. Hơn nữa tớ không nghe thấy tiếng gì cả. Có phải cậu bị ảo giác không? Đến tôi vừa định trả lời, phòng khách lại vang lên tiếng thông báo điện tử đó. Cân nặng hôm nay, 21g. Lời nhắc nhở ân cần cân nặng của bạn quá thấp. Xin vui lòng chú ý đến dinh dưỡng, đến lần này tôi không hề ngủ. Tôi vội vàng hỏi Chu Dương trong nhóm đến cậu có nghe thấy không? Lại kêu rồi đến Tiểu Mẫn đi rồi. Hiện tại trong nhà chỉ có hai chúng tôi không ra khỏi phòng ngủ, cũng không nuôi thú cưng, cho nên không có sai sót. Chu Dương có chút trả lời lấy lệ. Tớ đoán là do tiếp xúc không tốt. Trò chơi của tớ vừa mới bắt đầu, hay là cậu ra phòng khác tháo pin ra đi, chắc là sẽ bình thường. Tôi rất nhát gan, nhưng bây giờ có gắt ngủ. Người hèn nhát tức giận, đang định mở cửa và đi ra ngoài. Đột nhiên điện thoại rung lên. Có người gửi tin nhắn riêng cho tôi. Người gửi tin nhắn chính là một người bạn cùng phòng khác, Tiểu Mẫn. Cô ấy gửi cho tôi một ảnh chụp màn hình trò chơi, nói rằng đến đường đi ra ngoài. Chu Dương đang nói dối cậu. Tớ vừa xem qua rồi. Cậu ta không hề chơi game. Thời gian lên mạng gần nhất là 3 giờ trước. Tôi vội vàng mở phần mềm của mình. Mọi thứ đều như Tiểu Mẫn nói. Chu Dương của thật không có đang chơi. Tôi không dám ra khỏi phòng nữa. Nhưng giật mình nhớ lại. Không đúng, thực ra nếu tôi không ra ngoài, tôi vẫn có thể tắt nó thông qua điện thoại. Cái cân này là 1 tuần trước. Chu Dương tặng tôi làm quà sinh nhật. Nó có thể tính toán tỷ lệ phần trăm mỡ và có giọng nói riêng. Còn có thể liên kết ứng dụng trên điện thoại di động, ghi cân nặng trong thời gian thực. Tôi mở ứng dụng, điều khiển điện thoại tắt cân. Lần này chắc là sẽ không kêu nữa. Tôi lặng lẽ đi qua kiểm tra khóa cửa. Đều không có vấn đề gì cả. Lúc này mới yên tâm tiếp tục ngủ. Nhưng vừa nhắm mắt lại bên tai lại kêu lên tiếng thông báo đó. Bây giờ tâm lý của tôi hoàn toàn bùng nổ. Tôi không ngủ được nữa. Ngồi thẳng lên, mắt lướt qua cầm điện thoại di động. Trên ứng dụng hiển thị trạng thái của cái cân đang tắt máy. Nhưng rõ ràng nó vẫn đang kêu vừa xem điện thoại. 2 giờ 15 phút, tôi nhíu mắt chưa lâu. Chu Dương lúc này ở trong nhóm điên cùng giục tôi. Có chuyện gì vậy? Tớ cũng nghe thấy rồi. Sao còn suy nghĩ nữa? Cậu vào phòng khách tháo pin ra đi. Tớ đang trong trận rồi, không thể tắt máy. Tâm lý của tôi sắp sụp đổ rồi. Nhìn thấy lời này tức giận hỏi cậu ấy. Tài khoản của cậu còn không online, vào trận kiểu gì chứ? Chu Dương tức giận trả lời tôi đến tớ chơi tài khoản phụ. Cậu không kết bạn chắc chắn không thấy được. Tớ lo lắng cậu sợ. Vừa đánh vừa trả lời WeChat của cậu. Cậu còn nghi ngờ tớ. Rất nhanh Chu Dương đã gửi đến tấm ảnh cậu ấy đang chơi game. Tôi nhận ra mình đã hiểu lầm cậu ấy, đành phải đổi chủ đề hỏi. Tớ dùng ứng dụng tắt cân rồi. Nhưng mà nó vẫn kêu trong lúc câu dùng. Cậu đã gặp chuyện như thế này chưa? Kể từ khi nhận được cân, tôi đặt ở phòng khách để dùng chung. Nhưng không ngờ, Chu Dương trả lời tôi rất nhanh đến tớ cũng không rõ. Đây là quà tớ tặng cậu, sao có thể dùng tùy tiện chứ? Tớ vừa hỏi si sơ cơ ấy chưa giúp cậu rồi. Nhưng giờ này người khác đều tan làm. Tớ đoán là cân bị hỏng rồi. Lần nào cũng là 21g, đừng nghĩ nhiều. Hay là bây giờ cậu vào phòng khách, cân thử cân nặng của cậu. Đừng làm ầm ĩ lên. Tôi suy nghĩ một lát, cũng có lý. Hay là ra ngoài xem. Nói không chừng là do tâm lý của tôi ảnh hưởng. Lúc này điện thoại lại rung. Tiểu Mẫn gửi tin nhắn riêng cho tôi đến đừng tin Chu Dương. Đừng ra ngoài, chỉ có trọng lượng của ma mới vừa đúng 21g. Nếu bây giờ cậu ra ngoài, những thứ trên cân sẽ làm phiền cậu. Nhìn thấy những tin nhắn này, mặt tôi trắng bệch. Nhưng lại không thể tin được bạn thân của mình có vấn đề. Dù sao Tiểu Mẫn và Chu Dương vẫn luôn nghịch nhau. Chu Dương thuộc dạng nghệ sĩ điển hình thích chơi đùa. Người bạn cùng phòng còn lại vừa nhìn đã biết là học bá. Cả ngày mang theo một cặp kính gọng đen. Tóc mái buồn tẻ che đi nửa khuôn mặt. Hai người xảy ra mâu thuẫn nhỏ mấy lần, nhưng tất cả đều được tôi kịp thời hóa giải. Tôi lo rằng Tiểu Mẫn nhân cơ hội lần này chia rẽ quan hệ giữa tôi và Chu Dương. Vì vậy nghi ngờ hỏi đến không phải cậu đã về quê rồi sao? Sao muộn thế này vẫn chưa ngủ?
Tiểu Mẫn nói cậu ấy vừa đọc xong sách và đang chuẩn bị đi ngủ, thì nhìn thấy tin nhắn trong nhóm, thấy tôi không tin lắm. Một lát sau, đột nhiên cậu nói đến ứng dụng có thể ghi lại mỗi lần cân đúng không? Cậu mau xem cậu đã chịu được bao nhiêu lần rồi. Tôi nhanh chóng mở ứng dụng xem một chút. 6 lần rồi đến sau khi nhận được phản hồi. Tiểu Mẫn nghiêm túc nói đến nói đơn giản cho cậu biết. Tôi nghe người già trong nhà nói rồi. Số 7 là con số đặc biệt. Miễn là cậu cân một lần nữa, thứ trên cân điện tử có thể đi vào cơ thể cậu từ lòng bàn chân. Cuối cùng thay thế hoàn toàn cậu. Tôi sợ đến nỗi điện thoại suýt rơi xuống đất. 6 lần hiện lên như vậy. Tôi không thể không tin, biết tôi sẽ sợ. Tiểu Mẫn bắt đầu an ủi tôi đến cậu đừng ra khỏi phòng. Chỉ cần thức đến bình minh là được rồi. Mới 2 giờ rưỡi, còn lâu nữa mới đến bình minh. Tôi không được an ủi. Quả nhiên tiếng bước chân ngoài cửa. Không đúng, không phải tiếng bước chân. Hình như là tiếng thứ gì đó rơi xuống đất. Mặt tôi trắng bệch. Cân, là tiếng cái cân. Nó đang nhảy. Nó đang chậm rãi tiến về phòng tôi. Cân nặng hôm nay, 21 cân trong phòng khách đột nhiên tự động phát sóng. Nhưng trên cân rõ ràng là không có ai. Mà linh hồn của con người vừa đúng 21 gram. Một căn phòng tối, ánh sáng trắng nhấp nháy trước cửa. Ánh sáng xuyên qua khe cửa. Đó là ánh sáng của cái cân. Nó đang dừng ngay trước cửa phòng tôi. May mà vừa nãy tôi đã kiểm tra khóa cửa. Tôi cuộn tròn trên giường không dám phát ra một tiếng động nào. Cả người đều run rẩy. Bổ sung dinh dưỡng. Dinh dưỡng gì chứ? Mình chính là dinh dưỡng của nó. Âm thanh điện tử vẫn đang không ngừng thông báo, từng tiếng một, như linh hồn. May mà tôi đã nghe lời Tiểu Mẫn. Không được mở cửa. Thứ này hình như tạm thời không vào được. Sau khi kêu được một lúc, bên ngoài không có động tĩnh, cửa cũng chìm vào bóng tối. Chẳng lẽ là hết pin rồi? Hay là đi rồi? Trong lòng thầm vui mừng, cẩn thận từng chút bước xuống giường, dựa vào cửa phòng, nhìn ra qua khe cửa dưới. Đột nhiên tôi đối mặt với một đôi đồng tử đầy máu. Có người đang nhìn trộm tôi. Giây tiếp theo, cửa vang lên một giọng nói tươi cười. Thiên Thiên, cậu làm gì thế? Gửi tin nhắn cho cậu cũng không trả lời, làm tớ lo trước đi được. Hóa ra là Chu Dương, cũng là do cậu ấy thường xuyên thức khuya chơi game. Mắt đầy tơ máu cũng không có gì lạ. Tôi run rẩy hỏi đến cái cân đâu rồi? Cách một cánh cửa, giọng nói của Chu Dương ném xuống dưới lầu rồi. Đừng sợ, tớ vừa chơi game xong. Mau mở cửa đi, tối nay tớ sẽ ngủ với cậu. Vừa nghe câu này xong, trái tim đang treo lơ lửng của tôi cũng nhẹ nhõm được một chút. Đang định mở cửa, đột nhiên tôi thấy icon Bluetooth trên điện thoại. Không đúng. Nó vẫn hiện liên kết với cái cân. Chúng tôi đang ở tầng 12. Nếu Chu Dương thực sự đã vứt cái cân xuống, khoảng cách cao như vậy, nó sẽ tự động ngắt kết nối Bluetooth. Cậu ấy đang nói dối tôi. Thấy tôi không hề di chuyển, Chu Dương có chút không kiên nhẫn. Cậu ấy bắt đầu đập cửa. May mà cửa phòng chắc chắn. Thấy không mở, Chu Dương đột nhiên rời đi. Nghe động tĩnh là trở về phòng của cậu ấy. Tiếp đó, cậu ấy lại trở lại. Cửa phòng tôi vang lên tiếng động xì xào. Cậu ấy đang cậy khóa, nhưng lời cậu ấy nói lại giống như đang lo lắng cho tôi. Thiên Thiên, có phải cậu lại đang phát bệnh không? Cậu thấy cái gì kỳ quái à? Đừng để bị lừa. Tuyệt đối không được nghĩ không thông. Tôi đến bảo vệ cậu. Phát bệnh? Tôi có bệnh sao? Hình như là vậy. Nhìn thấy cánh cửa sắp được mở ra. Cái cân sắp vào rồi. Tôi sợ chết khiếp. May mà Tiểu Mẫn gọi điện thoại đến kịp thời. Giọng tôi đầy nước mắt hỏi cậu ấy nên làm gì. Tiểu Mẫn ở đầu dây bên kia trả lời lập tức đến nghe tớ nói. Bây giờ cậu lập tức tìm thứ gì đó để chặn cửa phòng lại, kéo chặt rèm cửa. Cửa thông gió cũng dùng quần áo che lại, đừng để nguồn sáng bên ngoài lẻn vào một chút nào. Miễn là cửa không mở, không có ánh sáng, thứ này sẽ không vào được. Sau đó cậu mở điện thoại lên. Tớ sẽ gửi cho cậu một cái link. Cậu tải xuống ứng dụng trên link này. Bật sát điện tử lên, đặt điện thoại cạnh gối là sẽ ổn. Hóa ra Tiểu Mẫn còn hiểu những thứ này. Thảo nào Chu Dương luôn nói cậu ấy thần thần bí bí. Rõ ràng chỉ là người thuê phòng, vậy mà cậu ấy lại tình nguyện giúp tôi. Tôi tự nhiên có hơi cảm động. Tôi run rẩy đứng dậy, cố gắng kéo những gì có thể sử dụng được. Tất cả đều chuyển đến cửa. Lại mở link do Tiểu Mẫn gửi đến. Tải phần mềm nến điện tử, đốt sáp điện tử. Căn phòng tối đen lập tức được ánh sáng công nghệ chiếu sáng. Cho đến khi tôi làm mọi thứ theo yêu cầu, Tiểu Mẫn bình tĩnh lại trở về hình dạng trì trệ thường ngày. Được rồi, cậu không cần phải làm gì cả, yên lặng nằm trên giường ngủ một giấc. Khi tỉnh dậy, mọi chuyện sẽ kết thúc. Nói xong cậu ấy trực tiếp cúp điện thoại. Tôi vẫn cảm thấy không an toàn. Đứng dậy lật hộp lật tủ chuẩn bị tìm một vật tự vệ. Điều tôi không biết là sau khi tôi quay lại, đặt ở trên giường điện thoại đột nhiên rung lên, một bóng tối từ từ trôi ra khỏi màn hình điện thoại, từ từ dán vào lưng tôi.
Cân nặng hôm nay 21 gram. Cái cân trong phòng khách đột nhiên tự động phát sóng, nhưng trên cân rõ ràng là không có ai. Mà linh hồn của con người vừa hay nặng đúng 21 gram. Sau khi chống lại cái cân bên ngoài cửa, trái tim đang treo lơ lửng của tôi cũng nhẹ nhõm được một chút. Và điều tôi không biết là, sau khi tôi quay lại, điện thoại đặt trên giường bỗng nhiên rung lên. Một cái bóng trong ánh lửa của ngọn nến điện tử ra khỏi màn hình điện thoại, từ từ dán vào lưng tôi. Tôi cảm thấy sau lưng đột nhiên lạnh. Mạnh mẽ quay lại thì không thấy gì cả. Trong khi đó, tay đang lục tìm đồ trong vali, đụng phải một cái gì đó cứng. Lấy ra xem, là một cái kéo màu đỏ nâu. Thân dao sờ đặc biệt nhờn. Cảm giác tay rất khó nói, giống như được bọc một lớp da. Điều kỳ lạ là tại sao kéo lại ở trong vali. Dùng mũi ngửi thử. Ngoài ra còn có mùi máu mờ nhạt. Chiếc kéo này mặc dù hơi lạ, nhưng đó là vũ khí duy nhất có thể sử dụng. Và điều tôi không biết là, vốn cái bóng đen kia đã muốn chạm vào lưng của tôi, từ từ mò đến lưng. Khoảnh khắc tay tôi chạm vào kéo, bóng đen dường như bị đốt cháy một chút. Nó kêu lên một tiếng, sau đó chui lại vào điện thoại. Phần mềm nến điện tử cũng bắt đầu tự động nhấp nháy, như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Tiểu Mẫn vừa cúp máy lại gọi điện thoại. Giọng điệu có chút lo lắng. Thiên Thiên, vừa nãy cậu làm gì vậy? Tôi hơi khó hiểu. Không đúng, đến tôi làm gì? Tôi chưa làm gì cả. Không phải tôi đã làm theo yêu cầu của cậu ấy chặn chặt cánh cửa. Tôi tìm thấy một cái kéo. Vấn đề là Tiểu Mỹ không hề kêu tôi tìm đồ phòng thân. Cậu ấy chỉ bảo tôi nằm yên. Nghĩ tới đây, tôi lo lắng có phải mình đã làm sai điều gì không? Vô thức giấu chuyện này. Thấy tôi im lặng, giọng nói của Tiểu Mẫn rõ ràng mang theo một chút răng nghiến lợi. Được, bây giờ tôi sẽ quay lại. Cậu đừng nhúc nhích. Nếu không Chu Dương và những thứ trên cân chắc chắn sẽ rớt cậu. Ngoài cửa phòng, Chu Dương xông cửa thất bại. Thực ra ổ khóa đã được mở rồi, nhưng đã bị tôi dùng đồ chặn cửa lại. Cậu ấy không vào được. Phương pháp của Tiểu Mẫn quả nhiên đã giúp tôi. Tôi nằm trên giường với cái kéo trong tay. Trong lòng yên tâm hơn rất nhiều. Chu Dương ở bên ngoài không ngừng gõ cửa. Thiên Thiên, có phải người vừa nói chuyện với cậu là Tiểu Mẫn đúng không? Tôi giật mình một cái. Chu Dương cười lạnh đến tôi biết ngay là do cậu ta giở trò ly gián. Nếu không tình cảm chị em của chúng ta lâu nay. Cậu ấy càng nói càng tức giận, ném một tiếng sét. Mấy ngày trước tôi đi ngang qua cửa phòng Tiểu Mẫn, tôi đã nhìn thấy cậu ta đốt rất nhiều nến trắng bên trong. Lúc đó tôi đã quên nói với cậu, nếu cậu thực sự bị cái cân đó quấy phá, chắc chắn là do Tiểu Mẫn giở trò. Chỉ có cậu ấy mới biết những thứ này. Chu Dương nói như vậy, tôi mơ hồ nhớ ra vài chuyện. Sau khi cho Tiểu Mẫn thuê phòng, tôi không bao giờ vào nữa. Nhưng có một ngày, tôi bị khói bay ra từ phòng của cậu ấy, làm cho chú ý, vốn là muốn vào xem. Nhưng tôi vừa đi qua, Tiểu Mẫn đã đến cửa phòng nói gần đây nhiều muối. Cậu ta chỉ đốt vài khoanh nhang muối, còn lấy khoanh cho tôi dùng. Nghe ý của Chu Dương, đó không phải là nhang muối. Sau khi nhớ đến Tiểu Mẫn vừa bảo tôi tải súng nến điện tử, nến thật sự có chút kỳ quái. Thấy tôi hơi do dự, giọng điệu của Chu Dương dịu dàng xuống. Thiên Thiên, chúng ta đã quen nhau nhiều năm như vậy rồi, cậu không tin tớ thật sao? Cho dù cậu không tin tớ, cũng phải tin cảnh sát đúng không? Tôi vừa báo cảnh sát rồi, chắc là sẽ đến sớm thôi. Đúng, tớ không có vứt cái cân đi, đó là bởi vì tôi muốn giữ lại bằng chứng Tiểu Mẫn làm chuyện xấu, lát nữa giao cho cảnh sát. Cậu không muốn nhìn thấy tớ là bởi vì tớ giở trò vào cái cân. Tớ hiểu, bây giờ tớ sẽ mang cân về phòng ngay. Đợi khi cảnh sát đến tớ sẽ ra ngoài. Nhưng lát nữa, làm phiền cậu mở cửa cho cảnh sát nhé. Tôi quả nhiên đã nghe thấy tiếng Chu Dương đi xa. Sau đó phòng cậu ấy phát ra tiếng cửa đóng lại. Cậu ấy làm như vậy khiến tôi yên tâm hơn rất nhiều. Nếu Chu Dương thật sự muốn hại tôi, làm sao có thể chủ động giúp tôi báo cảnh sát? Đây không phải là tự mâu thuẫn sao? Chu Dương và Tiểu Mẫn có ý kiến khác nhau. Bây giờ tôi chỉ tin vào cảnh sát. Tôi yên tâm chờ họ đến là được. Sau khi thuyết phục bản thân, tâm trạng tôi dần dần bình tĩnh lại. Tay cầm kéo cũng buông xuống. Đúng 3 giờ, có tiếng gõ cửa bên ngoài cổng. Âm thanh rất trống rỗng, trong bóng đêm rõ ràng truyền đến tai tôi. Xin chào, xin hỏi có phải là cô Thiên Thiên không? Chúng tôi là cảnh sát. Nhận được điện thoại của cô, xin vui lòng mở cửa. Nhanh như thế sao? Cảnh sát cuối cùng cũng đến rồi. Tôi gần như khóc lên vì sung sướng. Sau khi xác nhận bên ngoài không có Chu Dương và cái cân, tôi mới lấy thứ chặn cửa ra, trực tiếp mở cửa phòng, hướng về phía cửa chính. Tôi kéo cửa ra. Bên ngoài, đúng thật là hai chủ cảnh sát. Tôi vô thức nhìn về phía chân của họ. Có bóng, không có vấn đề. Cho đến khi họ cho tôi xem xong giấy tờ, tôi mới hoàn toàn thả lỏng. Mở cửa và cho họ vào. Vốn dĩ tôi muốn họ kiểm tra nhà, để xem là người hay ma giở trò. Nhân tiện bảo Chu Dương đem cân ra ngoài. Nhưng khi mắt tôi vô tình nhìn qua hai người cảnh sát, khuôn mặt của hắn, cả người lập tức cứng đơ.
Tôi thích lướt video ngắn. Thật trùng hợp, trước đây tôi đã lướt trúng một cái phổ biến khoa học. Cảnh sát sẽ không để râu. Nhưng hai cảnh sát này lại để bộ râu rậm rạp. Họ căn bản không phải cảnh sát. Tôi lập tức nắm chặt chiếc kéo màu đỏ trên tay, giả vờ bình tĩnh nói đến xin lỗi. Mời các người ra ngoài, tôi không sao rồi. Thấy đã bị lộ. Hai người đàn ông này hoàn toàn không giả vờ, họ trực tiếp đóng cửa lại. Khóe miệng nở ra nụ cười quỷ dị, nhanh chóng lao về phía tôi, tay chân to và khỏe, nắm chặt vai tôi. Da đầu tôi nổ tung, điên cuồng lùi lại, cho đến khi lụi trúng một cơ thể ấm áp. Tôi được người khác đỡ, phía sau có giọng nói quan tâm của một cô gái. Cậu vẫn ổn chứ? Đó là Chu Dương ra ngoài rồi. Cùng lúc giọng nói của cậu ấy vang lên, hai người đàn ông dừng bước. Tôi có cơ hội hít thở được chút. Tôi quay lại, dùng hết sức lực, tát cho Chu Dương một cái. Cắn răng nghiến lợi nhìn chằm chằm cậu ta đến Chu Dương. Cậu lừa tôi, hai người họ rõ ràng là cảnh sát. Chu Dương cúi cắp, vuốt mặt cười khẽ thành tiếng. Bị cậu phát hiện rồi, không làm như vậy. Người nhút nhát như cậu làm sao dám ra ngoài chứ? Làm sao tôi có thể tiến hành bước tiếp theo đây? Nói xong cậu ấy bỗng nhiên đưa tay đẩy mạnh một cái. Vốn đã run rẩy, tôi mất sức, trực tiếp ngã xuống đất. Chiếc kéo màu đỏ cũng rơi xuống chân. Tôi quá lo lắng vì đây là cảm giác an toàn duy nhất của tôi. Đặt trong vòng tay. Chu Dương nhìn xuống tôi, cười hi hi cúi xuống kéo tóc tôi. Buộc tôi phải nhìn thẳng vào mắt cậu ta. Da đầu tôi rất đau. Tôi nghe thấy giọng nói độc ác của cậu ta trong căn nhà trống rỗng. Thiên Thiên, cậu có biết không? Tôi ghét nhất bộ dạng Bạch Liên Hoa của cậu. Cậu nói cái gì? Tôi cố chịu đựng nỗi đau để nhìn khuôn mặt méo mó của cậu ta. Tôi bị tát mạnh vào mặt. Chu Dương cười nhạt nói, chế nhạo nói rằng tôi là một con tiện nhân đạo đức giả. Nếu không phải cậu có tiền, ai muốn làm bạn thân với cậu? Bất kể chiều cao, ngoại hình hay là điểm số, tôi đều không thua cậu. Tôi không hiểu, tại sao mọi người đều nghĩ cậu tốt hơn tôi? 10 năm trước, sau khi cô gái đó rơi xuống lầu tử vong, hai người đàn ông vào tù vì cậu. Tôi đã mang tiếng xấu trong nhiều năm, thậm chí bị buộc phải thôi học, sớm bước vào xã hội, ăn hết đau khổ rồi. Nhưng cậu lại dựa vào giả điên bán ngốc, trong chuyện đó gạt sạch sẽ mọi quan hệ. Sau vụ đó cậu cảm thấy áy náy. Vì vậy, cậu đối với tôi rất tốt. Cậu giả vờ mua quần áo đôi cho tôi không phù hợp. Tôi mặc người khác nói tôi lãng phí. Cậu mặc người khác khen cậu sexy. Năm 2 đại học của cậu nói với tôi nam thần thời trung học đang theo đuổi cậu. Cậu cố ý đến trước mặt tôi khoe khoang, hỏi tôi có nên đồng ý cậu ấy không. Nhưng rõ ràng cậu biết rõ, cậu ấy là người mà lúc trước tôi thích. Sau khi cậu tốt nghiệp đại học, giả vờ mời tôi ở nhà cậu miễn phí. Không phải chỉ là bố thí cho tôi sao? Có phải cậu nghĩ rằng tôi không trả nổi tiền thuê nhà hơn 1.000 tệ sao? Còn nữa cậu luôn miệng nói chúng ta là bạn thân. Nhưng tôi nói tôi không thích Tiểu Mẫn. Cậu cứ phải cho cậu ta thuê. Không phải cậu chỉ muốn thấy chúng tôi cãi nhau với cậu ta sao? Tôi sao? Tôi nghe lời tố cáo của Chu Dương. Tôi chưa bao giờ biết, hóa ra trong lòng cậu ấy có rất nhiều bất mãn với tôi. Những bất mãn này thậm chí còn khiến trái tim cậu ấy như bị tẩm thuốc độc, nhất quyết muốn tôi phải chết. Tôi gục xuống đất, thở hổn hển, cả người giống như vừa mới vớt lên khỏi mặt nước. Giây tiếp theo, mặt tôi hoàn toàn đóng băng. Âm thanh điện tử quen thuộc và kỳ lạ vang lên bên cạnh tôi. Cân nặng hôm nay 21 gram. Lời nhắc nhở ân cần cân nặng của bạn quá thấp. Xin chú ý bổ sung dinh dưỡng nhé. Cái cân nhảy ra khỏi phòng của Chu Dương, từ từ đến gần tôi. Tôi hét lên, giơ tay lên cân và giơ chiếc kéo màu đỏ lên. Mặc dù đây gọi là vật chất, nhưng tôi có thể cảm nhận được cảm xúc của nó. Có vẻ hạnh phúc, lại có vẻ hơi sợ. Hạnh phúc là bởi vì cuối cùng nó cũng có thể chiếm đoạt tôi, và nỗi sợ hãi là vì cái kéo trong tay tôi. Rồi tôi nghe thấy tiếng kêu. Lần này không còn là thông báo của cái cân, mà còn kinh khủng hơn. Chiếc kéo này hóa ra là một pháp khí, vẫn đang bảo vệ nó. Thảo nào tôi không thể vào được thân nó, phá vỡ rào cản của nó. Chu Dương lạnh lùng nhếch khóe miệng nhìn tôi, như thể đang nhìn một người chết. Không ngờ Tiểu Mẫn lại hào phóng với cậu như vậy mà lại cho cậu một pháp khí. Nhưng cái kéo này không phải do Tiểu Mẫn đưa cho tôi. Chu Dương vẫy tay với hai người đàn ông phía sau, làm bi đến mấy người đàn ông đang tiến về phía tôi. Ma sợ kéo, nhưng người không sợ. Tiềm năng của con người ở thời điểm sinh tử là không thể tưởng tượng được. Tôi đánh trả điên cuồng, vung kéo vô thức. Động tác quá mạnh, kéo cắt ngang mặt hai người đàn ông, cắt râu của họ. Lưỡi kéo để lại dấu vết máu. Cái kéo bóng đỏ nhạn ban đầu, sau khi dính máu nhanh chóng khô héo, toàn thân cháy đen. Tôi sửng sốt, nhưng không phải vì sự thay đổi của kéo, mà là vì khuôn mặt của hai người đàn ông. Chú ý đến điều này, Chu Dương cười rộ lên. Thiên Thiên, cậu lại định làm lại lần nữa? Giả vờ bệnh không nhớ bọn họ sao? Tôi giấu cảm xúc sợ mất đi cái kéo trong mắt, cố gắng cuộn mình lại. Tôi thực sự không biết họ. Người đàn ông cao lớn cười tề tết. Không sao đâu, chúng tôi sẽ giúp cậu nhớ lại vậy. Chị ơi, tôi nghe một câu chuyện hơi khó hiểu. Trong lời của Chu Dương, 10 năm trước, tôi học cùng lớp với cậu ta, mà hai người đàn ông này, một người tên là Doãn Kiên, một người tên là Triệu Cường. Năm đó là học trưởng của chúng tôi, cũng là kẻ bắt nạt ở trường trung học. Đó là bạn trai của tôi và Chu Dương lúc đó. Lúc đó, ba mẹ tôi vì nắm bắt cơ hội của thời đại, kiếm được nhiều tiền,
Gia đình của chúng tôi giàu có và quyền lực ở địa phương, cho nên mọi người trong trường đều sùng ái tôi, nhường nhịn tôi, coi tôi là nhất. Sau đó, trường có một học sinh chuyển tiếp mới tên là Đào Khả Nhiên, cậu ấy rất đẹp. Kết quả cũng rất tốt, trở thành người được yêu thích ở trường, giáo viên và bạn học đều rất thích cậu ấy. Nhưng tôi không thích Đào Khả Nhiên, nghĩ rằng cậu ấy đã lấy đi hào quang của tôi. Vì vậy, luôn mang theo Chu Dương và Doãn Triệu Cường bắt nạt cậu ấy. Sau này bởi vì hành xáo của chúng ta càng ngày càng quá đáng, Đào Khả Nhiên bị trầm cảm nặng. Một lần nữa, chúng tôi ép cậu ta vào nhà vệ sinh tầng 7, muốn chụp ảnh khiếm nhã để tải lên mạng trong khuôn viên trường. Đào Khả Nhiên trèo qua hàng rào bảo vệ và rơi từ mái nhà xuống. Sau khi cậu ấy chết, ba mẹ của cậu ấy đã dùng hết tiền, thuê luật sư giỏi nhất thu thập bằng chứng, đưa 4 người chúng tôi ra tòa. Cuối cùng, năm đó, kẻ phản bội Triệu Cường vừa hay đã trưởng thành, bị tôi và Chu Dương thoát nạn. Sau khi cư dân mạng biết chuyện này, đem Chu Dương mắng xối xả. Chu Dương buộc phải thôi học bước vào xã hội. Còn ba mẹ của tôi lại đăng giấy chứng nhận bệnh tâm thần của tôi lên mạng, bỏ tiền ra để xóa hết tin tức về tôi. Cuối cùng tôi đã có thể lớn lên bình an. Chuyện này thậm chí không ảnh hưởng đến tôi một chút nào. Chu Dương lại bị chuyện này ảnh hưởng đến bây giờ. Trong lòng toàn là oán hận đối với tôi, nhưng tôi lại quên chuyện này vì bệnh tâm thần. Theo góc nhìn của cậu ấy, tất cả đau khổ đều được cậu ta, Doãn Kiên và Triệu Cường giúp tôi gánh vác. Trong thập kỷ này, tôi luôn hành động như một người đứng đầu, cho cậu ta tất cả những thứ tôi không muốn, bao gồm cả phòng thứ 2 trong ngôi nhà này. Nhưng mà năm đó bắt nạt Đào Khả Nhiên, rõ ràng là ý tưởng của tôi, rõ ràng là chúng tôi giúp cậu. Tại sao chúng tôi bị hủy hoại cả đời, còn cậu rút lui toàn mạng, bây giờ vẫn sống tốt như vậy? Chu Dương nhéo mặt tôi, điên cuồng chất vấn tôi. Tôi không thể trả lời một từ nào. Tôi chỉ có thể cầm cái kéo màu đỏ dính đầy máu, toàn thân không ngừng run rẩy, cái cân cũng mất kiên nhẫn. Máu từ bên trong chui ra một đôi tay trắng bệch. Bàn tay ma kéo dài vô hạn nắm chặt vào cổ tôi. Tôi không có sức kháng cự, bị tay ma kéo về phía cái cân. Tôi thấy rồi, dường như nó muốn tôi lên cân, nhưng Tiểu Mẫn đã nói rồi, tôi đã lên cân 6 lần rồi, lên một lần nữa tôi sẽ hoàn toàn bị con ma trong cân bắt chớt. Tôi chắc chắn chết. Tôi cố gắng nâng chiếc kéo màu đỏ lên. Tôi khóc lóc van xin ba người tha mạng. Nể tình chúng ta đã từng là bạn và người yêu, tha cho tôi. Chuyện năm đó tôi thật sự không nhớ nữa, nhưng tôi sẽ bù đắp cho các cậu sau. Chu Dương ngồi xuống, nhẹ nhàng vuốt ve cái cân, liên tục chế nhạo. Đây là thứ lúc trước tôi đã bỏ ra rất nhiều tiền tìm mới mua nó. Cân dưới thần chú Nam Dương. Tôi đã cố gắng hết sức để tặng cho cậu. Nghĩ tôi sẽ buông tay dễ dàng như vậy sao? Thật tiếc quá. Vốn dĩ để cậu vô tình chết, cho cậu mặt mũi, cậu nhất quyết không ra ngoài. Cậu nghĩ bây giờ cái kéo hỏng này vẫn có thể bảo vệ cậu sao? Đúng như lời cậu ta nói, chiếc kéo tôi đưa ra đã hết hiệu lực, không làm cho quỷ sợ hãi. Máu của hai người đàn ông của Nhiên đã phá vỡ rào cản của kéo, chỉ có máu trẻ em mới có tác dụng. Chu Dương vì hại tôi mà đã chuẩn bị chu toàn. Tôi biết lần này tôi chết chắc rồi. Tôi không nên ra khỏi phòng, tôi nên nghe lời Tiểu Mẫn. Khi sắp chết, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng mở khóa cách đó không xa. Sau đó cánh cửa bị ai đó đá văng ra, trước cửa là một cô gái quen thuộc. Cô ấy vẫn đeo cặp kính gọng đen khổng lồ đó, tóc mái dày che mắt cô ấy. Cô ấy lẳng lặng đứng tại chỗ, chính xác là Tiểu Mẫn. Những gì cậu ấy nói tối nay đều đúng. Cậu ấy nói Chu Dương đã dụ tôi ra ngoài để làm hại tôi, quả nhiên là như vậy. Cậu ấy nói sẽ quay lại tìm tôi, bây giờ thật sự đã xuất hiện trước mặt tôi rồi. Khoảnh khắc này, sự tin tưởng và cảm động của tôi đối với Tiểu Mẫn đã lên đến đỉnh điểm. Tôi ngạc nhiên hét lên đến Tiểu Mẫn. Tiểu Mẫn, cứu tôi. Tiểu Mẫn biết nhiều chuyện siêu nhiên, chắc chắn là có bản lĩnh thật sự. Cuối cùng tôi cũng được cứu. Mọi người trong nhà đều sững sờ, rõ ràng là không ai ngờ cậu ấy lại xuất hiện ở đây. Chu Dương khóe miệng gợi lên một nụ cười quỷ dị, ánh mặt nhìn tôi và Tiểu Mẫn giống như đang nhìn người chết. Cậu ta chắc chắn sẽ thắng, nói đến nếu đã đến rồi, vậy thì đừng đi, hôm nay không ai có thể ngăn cản tôi. Tiểu Mẫn không hề để ý tới câu này, cậu ấy cáu kỉnh, chán ngấy liếc nhìn tôi đến nực cười, đồ ngốc. Cái gì? Đến tôi sửng sốt. Tiểu Mẫn vừa bước vào cửa, hai bàn tay ma trắng bệch trên cân thả ra ngay lập tức. Tôi gầm lên và tấn công cậu ta. Chỉ thấy Tiểu Mẫn không vội vàng lấy ra một cây nến trắng từ trong lòng, trông giống hệt như cây nến điện tử cậu ấy gửi cho tôi. Điều kinh ngạc của cây nến, ngay sau đó, một bóng đỏ hiện ra từ ngọn nến, tiến đến chỗ cái cân. Tôi nhìn chằm chằm. Đây có phải là gia tiên bảo vệ mà Tiểu Mẫn nói đến không? Bóng đỏ cuốn chặt cân. Sau đó có tiếng động truyền đến, giống như đang nói chuyện gì đó. Tiếng khóc vang lên, là cái tay ma bên trong cân nặng. Cũng chính là nữ ly thân chú mà Chu Dương nhắc đến. Chu Dương và Doãn Kiên, Triệu Cường muốn xông lên giúp cân. Cái bóng đỏ kia toàn thân phun ra cực lớn sát khí, lật tung cả ba người. Bức tường truyền đến 3 tiếng động lớn. Không lâu sau, cái cân mà tôi đã nghĩ là nó kinh khủng, cuối cùng bị cái bóng đỏ ăn sạch sẽ, chỉ còn lại một cái vỏ trống, trở lại giống như các cái cân bình thường. Bàn tay ma trắng bạch hoàn toàn biến mất, chỉ còn lại ở một chút ma khí, mịt mờ trong không khí ban đêm. Chu Dương đau đớn đỡ tường trèo lên, đi đến và ôm lấy cái cân không còn chuyển động được mà khóc. Thần chú đại nhân, mất hết rồi,
tất cả hy vọng của cậu ta mất hết rồi. Tôi không nhìn Chu Dương nữa, cũng không còn sợ hãi. Hai người đàn ông đầy thù hận đối với tôi. Có Tiểu Mẫn ở đây, tối nay mọi chuyện đều sẽ kết thúc. Trong ánh mắt phức tạp của chúng tôi, bóng đỏ bay tới chỗ của Tiểu Mẫn, thân mật cọ sát vào mặt cậu ấy. Tôi tràn đầy niềm vui của người sống sót, không thể không đi lấy cái kéo màu đỏ đó nữa. Vui mừng đi về phía Tiểu Mẫn và bóng đỏ. Tiểu Mẫn thật sự rất cảm. Khi tôi nói, Tiểu Mẫn và bóng đỏ quay đầu nhìn về phía tôi. Chữ ơn. Cứ như vậy không có khả năng nó bị mắc kẹt trong cổ họng tôi. Cuối cùng tôi cũng nhìn thấy bóng đỏ. Khuôn mặt trắng bệch của nó đầy vết sẹo, hai dòng nước mắt máu chảy ra từ hốc mắt rỗng tuếch của nó. Hai chân của nó đứng rất không phối hợp, giống như bị gãy xương, chân nó đứng tại chỗ. Tôi thực sự không biết nhiều về siêu nhiên, nhưng tôi biết đây tuyệt đối không phải là bất kỳ hộ thân gia tiên nào trông như thế. Đây rõ ràng là quỷ áo đỏ. Đáng sợ hơn là bởi vì gió nâng tóc mái nặng nề trước mặt Tiểu Mẫn lên. Tiểu Mẫn chậm rãi tháo kính gọng đen trên sống mũi ra, để lộ khuôn mặt giống như bóng đỏ. Đúng vậy, ở chung lâu như vậy, lần đầu tiên tôi nhìn rõ khuôn mặt của Tiểu Mẫn. Tại sao chúng lại giống hệt nhau? Tôi giật mình lùi lại 2 bước. Chu Dương, Doãn Kiên và Triệu Cường ba người ngã ở góc tường. Đao Khả Nhiên đến ba người họ đang hét lên. Tiểu Mẫn thay đổi vẻ ngoài buồn tẻ trước đây, một bên dịu dàng vuốt ve đầu nữ quỷ, một bên nhìn chúng tôi cười thầm. Người cuối cùng cũng đến đủ rồi, mặc dù bây giờ có chút khác với những gì tôi tưởng tượng. Nhưng hôm nay là ngày chết của các người. Điều này sẽ không thay đổi. Chuyện đến bước này, mọi thứ đã rõ ràng rồi. Tiểu Mẫn không phải đến cứu tôi, mà là đến để rớt chúng tôi. Đúng vậy, tôi đã bỏ qua một điều quan trọng nhất. Phải mất 3 tiếng để đi tàu cao tốc từ quê cậu ấy. Tối nay cậu ấy chỉ mất nửa tiếng là đến. Điều này căn bản là vô lý. Chỉ trong thời điểm nguy hiểm, bản năng sinh tồn của tôi đã làm cho tôi tạm thời quên đi những vấn đề này. Nhưng tôi không hiểu, tại sao cậu ta phải mất nhiều thời gian như vậy? Lần này Tiểu Mẫn giải thích cho chúng tôi trước. Bởi vì Đao Khả Nhiên là chị gái sinh đôi của tôi. Một người mang họ bố, một người họ mẹ. Mặc dù không cùng trường, tình cảm hai chị em vẫn rất tốt, cả nhà cũng hòa thuận vui vẻ. Chỉ là không ai ngờ tới, xinh đẹp và xuất sắc Đao Khả Nhiên bị bắt nạt đến chết ở trường. Mẹ Đào và bố Chu không thể chấp nhận kết quả này, khiếu nại khắp nơi cho Đào Khả Nhiên. Cuối cùng chỉ tống được 2 cậu bé vào tù và một thây ma sống, chỉ đủ để làm họ ngồi tù 10 năm. Còn mẹ Đào và ba Chu trong những năm tháng dài bôn ba đều đã qua đời vì bệnh tật. Chỉ còn lại một mình Tiểu Mẫn. Tiểu Mẫn không hiểu tại sao thế giới này lại như vậy. Vì sao hại chết chị gái chỉ ngồi tù 10 năm, ra ngoài lại là một người đàn ông tốt? Tại sao 2 cô gái không chịu trách nhiệm? Tại sao Thiên Thiên hại chết chị gái mình? Con có thể vào các trường đại học trọng điểm, vào công việc kinh doanh của gia đình và sống cuộc sống bình thường. Nếu không có ai giúp chị ấy, vậy thì cậu ấy tự giúp chị gái mình. Tổ tiên Chu gia có một môn thuật dưỡng quỷ, nhưng cũng bị cấm. Thật ra là không cho phép hậu nhân luyện nó. Kỹ thuật bị cấm này dựa trên máu của chính mình, thắp nến mỗi đêm, có thể để cho cái chết oan của Đao Khả Nhiên ở lại trên đời. Tiểu Mẫn đang tuyệt vọng, cuối cùng đã mở ra phương pháp này. Tôi đã từng ngửi thấy mùi pháo hoa trong phòng cậu ta, không phải giả. Chu Dương thuận miệng nói, Tiểu Mẫn có thể hại tôi cũng không phải giả. Thấy chúng tôi đang sửng sốt, Tiểu Mẫn nhìn về phía tôi với ánh mắt tràn đầy oán hận. Cậu có biết tôi đã tốn thời gian 1 năm mới có thể đặt một trận địa linh hồn khổng lồ trong ngôi nhà này. Phòng của cậu là một con mắt, chỉ cần cậu chớp trong mắt trận, trận pháp sẽ tự động mở ra, cả căn nhà tử vong, bất kể Chu Dương, Doãn Kiên, Triệu Cường hay là ba mẹ và người lớn ghê tởm của họ, thậm chí cả gia đình, bất kể họ ở đâu trên thế giới này, đều sẽ chớt không có chỗ chôn, hiến tế cho chị gái tôi. Còn có nữ thần chú đó, khi Chu Dương vừa đưa nó về thì tôi đã biết. Tôi cố ý không nói, vốn dĩ muốn vô bèo nó để nó trở thành thức ăn của chị tôi. Đáng tiếc, ha ha. Thiên Thiên cô không chớt trong tay người khác, cô chỉ có thể chớt trong tay chị gái tôi. Rớt hết các người. Sau khi nuốt linh hồn của các người, chị gái có thể ngưng tụ thực thể thành người tu ma, không cần phải chịu đựng nỗi đau của luân hồi nữa, thậm chí còn có cơ hội thành tiên. Đều tại cậu Thiên Thiên. Cậu không nghe lời, tôi bảo cậu đóng cửa phòng, đốt xác điện tử. Chị đã có thể đã rớt cậu qua điện thoại, kích hoạt mắt trận, nhưng cậu nhất quyết muốn ra khỏi phòng. Cậu cứ bắt tôi phải đích thân quay lại. Nhưng không sao, bây giờ vẫn chưa đến 4 giờ 44 phút, mọi thứ vẫn còn kịp. Thức ăn đã chớt, sức mạnh của chị tôi lại lớn hơn mấy phần. Chỉ cần ném cô vào mắt trận, trận pháp vẫn có thể mở ra. 4 giờ 44 phút là khi trời sáng. Bất kể con quỷ nào, tất cả đều phải rời khỏi mặt trời, thu mình lại. Và bây giờ đã là 4 giờ 20 phút. Miệng Tiểu Mẫn nhếch lên, nói với cái bóng đỏ của Đao Khả Nhiên đến chị. Mau kéo Thiên Thiên vào mắt trận. Bóng đỏ hơi xoay người, mở móng vuốt ma sắc nhọn vào tôi. Tôi không thể chịu được, cảm giác vào da vào cổng địa ngục. Tôi quỳ xuống đất, ôm chân Tiểu Mẫn bắt đầu khóc. Tiểu Mẫn, những năm nay tôi đối xử với cậu không tệ. Cậu nói tôi hại chết chị cậu, nhưng tôi không nhớ gì cả. Chu Dương có thể làm chứng cho tôi. Tôi đã uống thuốc mấy năm nay rồi, làm ơn để tôi đi. Thả tôi ra, tôi thật sự không nhớ. Tiểu Mẫn không hề lay chuyển, bóng đỏ gào thét lên.
Vào thời điểm quan trọng này, cánh cổng vốn dĩ đã bị khóa, đột nhiên không hiểu sao lại mở ra. Trước cửa có một người phụ nữ lạ mặt mặc váy đỏ. Trong bóng đêm, cô ấy nhìn càng giống quỷ áo đỏ hơn là Đào Khả Nhiên. Trông rất đẹp, mái tóc đen dài xoăn tới tận thắt, môi đỏ đầy đặn, như vừa uống máu. Cô ấy đang đeo một chiếc túi vải hoa căng phồng trên người. Trên khuôn mặt tinh tế treo một nụ cười thoải mái. Này, cô gái Nam Dương, các quỷ, tối nay ở đây thật là náo nhiệt. Tôi không đến muộn chứ? Nói xong cô ta bình thường bước vào. Cánh cổng ở phía sau cô ta tách biệt mọi thứ. Ngón tay dài của phụ nữ lấy ra một con dao vảy cá từ túi vải. Sau đó, cô ta rút dao hướng về phía Đào Khả Nhiên. Tôi nhìn thấy con dao vảy cá bay thẳng về phía bóng đỏ, nhanh chóng dính vào da thịt của nó. Dưới lực cạo nhẹ, một miếng máu thịt lập tức rơi xuống, biến thành khói đen tiêu tán. Đào Khả Nhiên lại giống như bị biến dạng khóc lên. Lăn trên mặt đất, người phụ nữ mặc váy đỏ đi qua, một bên cẩn thận nhặt chiếc kéo màu đỏ bị chúng tôi lãng quên, một bên cười tủm tỉm nói đến ha ha. Thật ngại quá, quên tự giới thiệu, tôi tên là Tô Cửu, hiện đang điều hành một cửa hàng dao ở thành Nam, bây giờ làm ăn không tốt, nếu có cơ hội, các bạn nhất định phải nhớ đến tham quan nhé. Nói xong, bà ta bỏ chiếc kéo màu đỏ vào túi vải hoa, lại từ bên trong rút ra mấy tấm danh thiếp. Bà ta ở trong tình huống này, đặt từng tấm danh thiếp vào lòng bàn tay của chúng tôi, như một thương gia thực sự. Ngay cả cái bóng Đào Khả Nhiên đang cháy, bà ta cũng không nhét một tấm. Tiểu Mẫn ở dưới đất ôm lấy Đào Khả Nhiên tức giận nhìn Tô Cửu. Sự oán giận trên mặt nhanh chóng biến mất khỏi mắt, mất giọng hét lên đến Tô Cửu. Chị là chị Cửu. Mắt cáo của Tô Cửu hơi nheo lại, đột nhiên giật mình đến huyết hồn. Mau trở lại đến lời nói vừa dứt. Con dao vảy cá đang trên người Đào Khả Nhiên thật sự thông minh bay về lòng bàn tay cô ta. Tô Cửu chơi với con dao vảy cá nhỏ này xong, nhìn về phía các chị em Tiểu Mẫn trên mặt đất. Nếu như ngươi gọi ta một tiếng chị Cửu, vậy người làm chị như tôi, nhất là không thể nhìn thấy các em chịu khổ. Tu luyện không dễ dàng, đặc biệt là người tu ma, hình phạt cắt đứt hồn phách thì bỏ đi. Nếu có lần sau, tôi không nói dễ dàng vậy đâu. Tiết hồn chặt đứt linh hồn, cho những con quỷ đau đớn. Một con dao vảy cá nhỏ bé lại lợi hại như vậy. Tiểu Mẫn sắc mặt trắng bệch, ôm lấy Đào Khả Nhiên yếu ớt, cúi đầu đến cảm ơn chị Cửu không rớt. Lúc này, cuối cùng tôi cũng nhớ ra người phụ nữ mặc váy đỏ này, lập tức bất mãn hét vào mặt cô ta đến đại sư. Đại sư, những gì bà nói nửa năm trước là sự thật. Đại sư, những người này đều là ác nhân, họ đều muốn giết tôi, tuyệt đối không được tha cho họ. Bà muốn bao nhiêu tiền tôi đều sẵn lòng đưa cho bà. Chuyện giữa tôi và chị Cửu phải quay trở lại nửa năm trước. Một đêm nửa năm trước, tôi lướt video ngắn trước khi đi ngủ, đột nhiên vào một phòng livestream bán dao. Tiêu đề viết là dao của chị Cửu. Chỉ có người có duyên. Phòng livestream cho thấy chỉ cách tôi 20 km, vẫn cùng thành phố với tôi. Người livestream lúc đó chính là Tô Cửu. Lúc đó cô ta đang mặc chiếc váy dài cà tân và vải lanh màu đỏ này, rất quyến rũ. Nhưng nhìn kỹ lại, trong tay cô ta cầm một nắm hạt dưa, đang đối mặt với máy ảnh, câu được câu trăng, chuyển động và khuôn mặt rất tách rời. Lúc đó là hơn nửa đêm, phòng livestream khán giả không đều đang ngắm người đẹp. Tôi đang muốn rời khỏi, Tô Cửu từ nãy giờ vẫn không nói gì, bỗng nhiên mở miệng. À, đi tên Thiên Thiên đáng yêu này, xin vui lòng đợi đến Thiên Thiên đáng yêu hình như là tôi. Tôi chớp mắt, kết nối lời mới kết nối video mà Tô Cửu gửi cho tôi. Màn hình chia làm hai, so sánh với khuôn mặt tươi sáng của cô ta, tôi lập tức có vẻ hơi tiều tụy. Tôi còn chưa hỏi cô ta kéo tôi lên đây làm gì, bà ấy không biết lấy từ đâu ra. Kéo màu đỏ nâu, vẫy tay trước ống kính, cười tủm tỉm nói với tôi đến Thiên Thiên. Nhìn vào khuôn mặt của bà, khí đen ám ảnh, trong vòng nửa năm sẽ có thảm họa máu. Chị tặng cưng một cái kéo, bây giờ không cần tiền. Khi nào nhà bạn bị ma ám, chị sẽ đến thu tiền. Nghe được lời nói khó hiểu này của cô ta, tôi lập tức nổ tung. Mấy năm nay lừa đảo đều cao cấp như vậy rồi, để bán hàng thật sự là làm hết sức mình. Huyền học cũng dùng đến rồi, nhân danh tặng dao, lừa tôi một đống tiền phải không? Tôi không bị lừa đâu. Tôi tức giận cúp kết nối video, tắt điện thoại đi ngủ. Một đêm tốt lành, nhưng sáng hôm sau, tôi đã chớp lặng khi mở cổng ra. Trước cửa có một cái kéo màu đỏ nâu. Tôi không đặt hàng, cũng không viết địa chỉ. Sao cái kéo này lại tự gửi qua đêm? Lúc đó tôi cảm thấy rất lạ, nhưng tôi vội đi làm, không nghĩ nhiều. Sau đó tôi không biết nhét kéo ở đâu. Tôi hoàn toàn quên mất chuyện nhỏ này. Rốt cuộc, lừa đảo trực tuyến quá nhiều. Nếu không phải tối nay nhà tôi bị ma ám, tôi vô tình tìm thấy cái kéo này. Thật sự là bỏ lỡ. Một vị đại sư lợi hại như vậy, ngay cả Tiểu Mẫn cũng gọi cô ta là chị Cửu. Chắc chắn cô ta có thể giúp tôi đảo ngược tình thế. Nhưng sau khi nghe yêu cầu của tôi, đôi mắt cười của Tô Cửu đột nhiên lạnh tanh. Cô ta nhìn tôi, như có như không cười hỏi đến Thiên Thiên. Cô thật sự quên Đào Khả Nhiên sao? Tim tôi đập thình thịch. Nhưng tôi đã ép nó xuống. Chu Dương, Doãn Kiên, Triệu Cường mỉa mai nhìn tôi. Tiểu Mẫn giận dữ nhìn tôi. Đào Khả Nhiên một đôi mắt quỷ nhìn chằm chằm vào tôi, như thể chỉ cần tôi nói một câu không có, họ sẽ xé nát tôi ngay lập tức.
Dưới áp lực quá lớn trong một đêm, làm cho cảm xúc của tôi gần như sụp đổ. Tôi vội vàng gật đầu đến tôi quên rồi. Tôi thực sự quên rồi. Tôi không nhớ hết. Tôi chưa từng làm. Tô Cửu xinh đẹp sắc mặt lộ ra một tia thất vọng. Cô ta lại từ trong túi vải hoa cái kéo màu đỏ nâu ra. Cô ta dùng mũi kéo tự cắt lên tay của mình, đặt trên lưỡi dao. Rất nhanh, chiếc kéo vốn mất đi pháp lực lại phát sáng rực rỡ. Tô Cửu nhẹ nhàng ném kéo. Chiếc kéo đã bảo vệ tôi tối nay, bỗng nhiên bay về phía tôi, làm cho tôi không thể tránh được, dừng lại ở phía bên phải cổ tôi. Đây là chân ngôn học, thiên thiên. Cứu người vô tội và người biết sửa sai. Người cho vay dao, hóa ra Tô Cửu là một người cho vay dao huyền thoại đã được truyền lại hàng ngàn năm. Thì ra là vậy. Thì ra là vậy. Kéo không cắt một chút dao của tôi. Nhưng không biết sao, với sức mạnh này, những lời mà tôi đã giấu kín hơn 10 năm như pháo, bị tôi nói ra hết đến đúng. Tôi chưa bao giờ coi Chu Dương như bạn thân thực sự. Quần áo đôi, tôi đã mua, là đồ giảm giá mua một tặng một. Đối với cậu ấy tốt cũng đều là một ít ưu đãi nhỏ, để cậu ấy không tiết lộ bí mật của tôi ra. Tin đồn của cậu ta là do tôi đồn, bởi vì hai người cùng nhau chơi, phải có hoa đỏ và cỏ xanh. Tôi không cho phép cậu ta vượt qua tôi. Tôi luôn coi thường Chu Dương, cậu ta có trình độ học vấn thấp, bất cứ thứ gì cũng có thể mua chuộc cậu ta. Từ nhỏ đã là con chó của tôi. Khi còn đi học, cậu ta chính là vật tế thần tốt nhất của tôi. Dù tôi có làm gì, giáo viên và bạn học nghi ngờ đầu tiên chính là cậu ta vì danh tiếng ác của mình. Sau khi tốt nghiệp, cậu ta là bảo mẫu miễn phí của tôi. Giặt ủi, nấu ăn, tôi chỉ cần cho cậu ta một căn phòng miễn phí. Cậu ta có thể giúp tôi làm tốt. Về phần vì sao nhất định phải cho Tiểu Mẫn thuê phòng, là bởi vì Tiểu Mẫn cho tiền thuê nhà cao nhất và một lần trả tiền thuê nhà 1 năm. Sở thích của bạn thân tuyệt đối không quan trọng bằng tiền. Làm sao tôi có thể không hứng thú với tiền chứ? Năm đó Đào Khả Nhiên chớt. Theo tôi thấy Doãn Kiên và Triệu Cường vào tù là rất bình thường. Nhà tôi có tiền, tương lai tươi đẹp. Tôi không thể vì một người chớt mà nhận bất cứ tôi danh nào. Dù sao cũng có Doãn Kiên và Chu Dương, ba tên ngốc chắn giúp tôi giả điên bán ngốc là được. Phải, tôi là người dẫn đầu bắt nạt Đào Khả Nhiên, chỉ là một sinh viên chuyển trường. Sao lại lấy đi ánh sáng mà tôi đã gây dựng 3 năm? Phải, Đào Khả Nhiên bị chúng tôi rớt chớt. Tôi cố tình giả bệnh. Tôi nhớ mọi thứ. Tôi ước gì họ chớt hết, để không ai biết quá khứ của tôi. Đúng, tôi nghĩ rằng tôi không sai. Một cái tát mạnh vào mặt tôi. Đó là Tiểu Mẫn. Cậu ấy gần như run lên vì tức giận, không thể tin được hỏi đến cậu cho rằng cậu không sai. Tôi bị tát lệch đầu, liếm mùi máu trên khóe miệng, chịu đựng sự oán giận trong lòng. Khi tôi quay đầu lại lần nữa, trên mặt đã đổi thành gương mặt đáng thương. Xin lỗi Đào Khả Nhiên, là tôi có lỗi với cậu, xin cậu hãy tha cho tôi. Không ai để ý đến tôi, chỉ có Chu Dương bỗng nhiên bật cười. Thiên Thiên, cậu đúng thật là đạo đức giả. Nói xong, hai mắt hắn đỏ hoe nhìn về phía Tiểu Mẫn và Đào Khả Nhiên. Chuyện 10 năm trước là lỗi của tôi. Sau đó tôi bị bạo lực mạng đến thôi học, cả đời bị hủy. Tôi biết những gì tôi đã trải qua không đủ để trả giá cho một mạng người, nhưng tôi thực sự sẵn sàng dùng mọi thứ để bù đắp, cho dù là mạng. Khi tôi dùng thần chú Nam Dương để rớt Thiên Thiên, tôi đã sẵn sàng để thất bại và bị cắn lại. Giờ tôi thua rồi, tôi sẵn sàng chịu thua. Nói xong cậu ấy ngã xuống đất, nhưng lại ngẩng cao cổ, một bộ dáng tùy ý xử lý. Doãn Kiên và Triệu Cường hai người càng im lặng không nói, chậm rãi quỳ xuống đất, đối mặt về hướng Đào Khả Nhiên, dập mạnh đầu 3 cái. Tô Cửu vừa cười, lấy lại chiếc kéo màu đỏ nâu đặt giữa cổ tôi. Đối với Đào Khả Nhiên đến tu hành không dễ, mà có công việc riêng của họ. Bây giờ cho người 2 lựa chọn. 1. Ngươi báo thù rửa hận, ta ra tay ngăn cản ngươi hồn phi phách lạc. 2. Ngươi theo ta tu hành không màn thù hận. Mỗi người đều có nhân của, họ sẽ nhận được những báo ứng thích đáng. Từ đầu đến cuối, Đào Khả Nhiên vẫn chưa nói gì đột nhiên lên tiếng, ngẩng gương mặt trắng bệch đỏ lên, ngạc nhiên nhìn về phía Tô Cửu đến chị Cửu. Chị thật sự muốn dẫn tôi tu hành? Tô Cửu mỉm cười gật đầu đến đúng, thiên mệnh có số, tấm người hướng thiện, không nên làm tổn thương người vào lúc này. Tôi vốn dĩ đến đây vì ngươi. Sau đó cô ta đưa cái kéo màu đỏ nâu ra. Sau khi nói chuyện với Đào Khả Nhiên xong, sau này ngươi sẽ sống ở đây. Bóng đỏ yếu ớt của Đào Khả Nhiên nhanh chóng lóe lên, đã chui vào cái kéo đó rồi. Nhìn thấy hành động không thể giải thích của họ, trái tim tôi đột nhiên hoảng loạn và tức giận, lại xuất hiện một luồng ghen tị. Tại sao một con ma lại có thể tu hành? Tại sao nó còn có cơ hội thành tiên? Tôi không nhịn được đứng dậy chất vấn Tô Cửu. Nửa năm trước cô đã cho tôi mượn cái kéo này, nó không phải là đồ của tôi sao? Làm thế nào cô có thể để Đào Khả Nhiên sống trong đó? Còn có đêm nay cô không phải đến vì tôi sao? Không phải là đến giúp tôi rớt mấy tên ác quỷ này sao? Tại sao cô lại bảo vệ họ? Mặt Tô Cửu hoàn toàn lạnh đi, khi cô ta không cười như một bức tượng, chỉ nói ra 4 chữ với tôi đến chớp mày bất ngộ. Trong tiếng khóc của tôi, Tô Cửu không còn quan tâm đến tôi nữa. Cô ta đi đến Chu Dương, Doãn Kiên, Triệu Cường và Tiểu Mẫn vẫy vẫy cày kéo. 4 người như chim đi theo bà ấy ra ngoài cổng. Tô Cửu vừa đi, vừa lấy trong túi vải hoa một chiếc điện thoại, nhấn một chuỗi số, sau đó rất tùy tiện mở miệng nói đến hello. Lão Trương là tôi. Tiểu khu Tần An xảy ra một vụ án treo cây rớt người. Tôi đều bắt cho các người mau đến dọn dẹp đi.
Đào Khả Nhiên ký sinh trong chiếc kéo, đột nhiên lên tiếng. Chị Cửu, em gái em không có giết người, nên tính là giết người đền tội chứ. Ba người còn lại cũng nghi hoặc lại sợ hãi nhìn về phía Tô Cửu. Chị Cửu, chúng tôi cũng không rất thành công. Chỉ có Tô Cửu nhíu mắt lại, đột nhiên đầu ngón tay cô ta nhấp nháy một chút ánh sáng vàng, chiếc kéo màu đỏ trên tay. Sau đó, Đào Khả Nhiên trong chiếc kéo màu đỏ phát ra một tiếng nôn khan, một bóng trắng không bị điều khiển bay ra từ bên trong kéo, đâm vào cái cân vốn đã không có động tĩnh. Một nhóm 5 người bước nhanh ra khỏi cửa chính. Tôi vừa định đi theo, một cơn gió lạnh thổi qua, đẩy tôi vào giữa phòng khách. Cánh cổng đập mạnh. Tôi ngã trong phòng khách, sợ hãi nhìn cái cân trước mặt, lại lần nữa cử động. Nhìn bên trong vươn ra 2 cánh tay trắng bệch. Tôi nghe thấy một âm thanh điện tử lạnh lẽo bên tai. Hôm nay cân nặng 21 gram. Lời nhắc nhở ân cần rằng cân nặng của bạn quá thấp. Xin chú ý bổ sung dinh dưỡng nhé. Hi hi. Dao của người cho mượn không bao giờ là miễn phí. Giá mà Tô Cửu muốn đó chính là mạng của tôi. Bùm bùm bùm. Bên ngoài một chiếc xe kinh doanh màu đen dừng lại ở tầng dưới khu phố Tần An. Trên cửa xe dán 7 chữ lớn Cục Quản lý Thời gian đặc biệt. Trên xe bước xuống 5 người. Đứng đầu là một thanh niên đẹp trai. Anh ta cao 1m9, lông mày kiếm và mắt sao, vẻ mặt lạnh lùng. Người đàn ông nhanh chóng đi đến chỗ Tô Cửu đang đứng. Người cho vay dao. Tô Cửu, tôi đã nhắc cô rồi, đừng can thiệp vào công việc của cơ quan đặc biệt chúng tôi. Tô Cửu đỏ mắt trắng. Đặt Tiểu Mẫn, Chu Dương 4 người họ đẩy về phía người đàn ông, cười lớn nói đến đợi đội các người đến. Mọi người trong khu phố này đã chớt hết rồi. Trận cát linh hồn khổng lồ của Tiểu Mẫn là tàn tích. Cậu ta không biết, nếu Thiên Thiên thực sự chớt trong phòng, chớt trong mắt trận pháp mở rộng, không chỉ có 3 người họ và gia đình, ngay cả toàn bộ tiểu khu Tần An cũng sẽ biến thành ngục. May mà Tô Cửu nửa năm trước đã sớm tình cờ gặp được Thiên Thiên, tính ra được số mệnh của cô ta, đưa một cái kéo đỏ cho cô ta. Cái kéo đó tên là Thiện Niệm. Tô Cửu lúc đó thật sự muốn giúp Thiên Thiên, nếu không lúc đầu sẽ không tặng cô ấy kéo. Thực ra, theo quy trình bình thường, miễn là Thiên Thiên thực sự ăn năn, Tô Cửu đã có thể cứu cô ấy, nhân tiện thu một chút phí lao động là được. Người cho vay dao vốn là vì nhân của mà tồn tại. Đáng tiếc Thiên Thiên không có một tia thiện ý. Thật ra dao của người cho vậy có linh, sẽ không bị mấy giọt máu trẻ con phá. Là thiện ý của kéo đã chọn tự hủy. Lúc đó nó không muốn bảo vệ Thiên Thiên, một kẻ chớp mê bất ngộ. Người mà dao không thích, Tô Cửu không ngừng lãng phí tinh lực đi cứu, từ nơi nào thì từ nơi đó diệt. Chết dưới tay Chu Dương, nói cách khác là chết dưới tay nữ thần chú, vốn dĩ là số mệnh Thiên Thiên vốn có. Tô Cửu không hối hận. Chờ cho đến khi Tiểu Mẫn, sau khi 4 người Chu Dương lên xe, cô gái dễ thương đứng bên cạnh vội vàng giải thích. Chị Cửu, chiến đội chúng ta không phải là không quan tâm, thực sự là quá bận, chị đừng giận anh ấy. Anh ấy đã bận rộn 3 ngày rồi không ngủ mất. Gần đây ma quỷ hoành hành, cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Chúng ta không có đủ nhân lực. Hơi, ngày mai lại phải đến một nơi gọi là làng Lạc Đà. Người ta nói rằng kể từ lễ hội Thanh Minh, dân làng chớt dần chớt mòn. Thật kỳ lạ. Cô gái dễ thương vẫn đang nói chuyện. Chiêm Kỳ Ninh ngắt lời cô ta đến Tiểu Lộc. Được rồi, những chuyện này đừng nói với người ngoài. Tiểu Lộc thè lưỡi. Đối với Tô Cửu lộ ra một nụ cười xin lỗi. Tô Cửu không cẩn thận để ý, thấy mọi thứ đều được xử lý xong, vẫy tay với Tiểu Lộc và quay đi. Đột nhiên mũi của Kỳ Ninh hơi di chuyển, mắt ngày càng tối. Nắm lấy cổ tay mảnh mai của Tô Cửu. Cô đã làm gì trên lầu? Tô Cửu nhướng mày, cố thoát khỏi tay anh ta, đưa tay vỗ vào ngực người đàn ông, mê hoặc nháy mắt. Để lại cho anh một nữ thần chú ma Nam Dương. Bây giờ cậu đi có thể nhận được một công lao lớn. Đừng nói chị Cửu không chăm sóc em. Kỳ Ninh lại nắm chặt cổ tay cô ta, nói đến cô đã giết người. Lần này Tô Cửu cười rạng rỡ hơn. Tay còn lại thậm chí còn thò vào túi vải hoa. Đồ có thể ăn bừa bãi, lời nói không thể nói lung tung. Là nữ thần chú Nam Dương rớt, không phải tôi đến Kỳ Ninh không nhường. Với khả năng của cô, có thể đã cứu được cô ta. Tô Cửu cười. Con dao vảy cá tên là sùng hồn kia mạnh mẽ rút ra. Nó gần như được lao bằng lông mi của Kỳ Ninh. May mà anh ta né nhanh. Tô Cửu cười lạnh một tiếng đến cút. Sau đó lên chiếc xe điện nhỏ của cô ấy và rời đi. Lần này, chỉ là nhìn chằm chằm vào bóng dáng lắc lư của cô ta, nhưng không ngăn cản, cho đến khi không nhìn thấy anh ta mới sải bước lên lầu. 2 người còn lại để canh giữ nghi phạm, 2 người khác theo sau. 2 người tên thuộc hạ ở lại. Một người mời đến trước mặt Tiểu Lộc, hạ giọng hỏi đến người phụ nữ vừa rồi là ai, dám nói chuyện với đội trưởng như vậy. Tiểu Lộc ôm trái tim với vẻ mặt sùng bái, giọng nói phóng đại. Chị ấy là người cho vay dao duy nhất trên thế giới hiện nay. Quỷ cốc từ đại đệ tử hậu duệ trực tiếp của Tô Cửu. Người giang hồ gọi là chị Cửu. Sau khi trở về cửa hàng dao của chị Tô Cửu ngâm nga tiểu khúc, đôi giày cao gót mảnh mai trên sàn nhà ọp ẹp. Trực tiếp đóng cửa cảm ơn khách, nhà sắt lớn. Trên tường trưng bày các loại dao. Gặp chị Cửu, nhiều con dao tạo ra âm thanh vo ve, như đang cổ vũ.
nhưng ngón tay thon dài đã vuốt ve những con dao này. Giọng điệu hư hỏng. Tôi cũng nhớ các người, nhân tiện, tôi sẽ cho các người một người bạn mới, đừng bắt nạt người ta nhé. Nói xong Tô Cửu treo cái kéo màu đỏ nâu lên. Sau đó cô ta cầm điện thoại lên, nhấp vào và chụp ảnh cận cảnh cho kéo. Trở lại phòng tối, cô ấy in ảnh ra, dựa vào bàn, cắn đầu bút suy nghĩ cái gì đó. Sau đó, cô ấy viết ở mặt sau của bức ảnh. 4 giờ 20 phút sáng ngày 29 tháng 4 năm 2024. Bởi vì cảm nhận được hơi thở của bóng đỏ, đi đến tiểu khu Tần An cứu người chết giúp người bị thương khởi hành thành công. Tưởng không sai, còn bị liệt mặt đáng ghét huấn luyện một bữa đáng ghét. Đao môn chủ Tô Cửu rất khó chịu. Sau khi viết xong, cô ấy lục từ dưới gầm giường ra một cái hộp sắt, bên trong toàn là ảnh. Cô ta cẩn thận đặt bức ảnh kéo màu đỏ này ở trên cùng của hộp, sau đó đóng lại và đặt lại chỗ cũ. Đột nhiên, trong đầu cô ta hiện lên những lời của Tiểu Lộc nói hôm nay. Lăng Lạc Đà, có cần đi hòng náo nhiệt không? Hết tập, tập sau càng đặc sắc hơn nhé.